Xin chào tất cả các bạn. Ở đây Xin chào tất cả các bạn. Ở đây tôi có một cái đầu video VHS rất cổ, đó chính là đầu Hitachi model là VT3000. Thì đây chính là model VHS đầu tiên của hãng Hitachi. Thì nếu chúng ta quan sát kỹ thì có thể nhận ra đây nguyên bản đó chính là cái máy JVC HR3300, chính là đầu VHS đầu tiên trên thế giới. Thì quay trở về lịch sử, khi mà JVC phát minh ra VHS vào năm 1976 thì hãng JVC đã mong muốn là phổ biến hóa VHS trở thành một cái định dạng video dân dụng tiêu chuẩn của thế giới. Một trong những công việc có thể khiến JVC phổ biến hóa VHS đó chính là kêu gọi những hãng điện tử khác gia nhập vào hiệp hội và cùng nhau hợp tác sản xuất VHS để cái VHS này có thể là nhanh chóng phổ biến hóa trên thị trường. Những hãng điện tử tiêu biểu lúc bấy giờ đó chính là hãng National, Hitachi, Mitsubishi. Trong lúc JVC chuyển giao công nghệ để những hãng này có thể là tự thiết kế và sản xuất ra VHS, thì để tiết kiệm thời gian thì JVC đã cho phép những hãng này sử dụng cái model của mình, đó chính là HR3300, và những cái hãng này có thể là gắn lại cái thương hiệu và cái model khác của họ, thì sau đó tung ra thị trường với những cái tên thương hiệu khác nhau với mục đích là khiến cho nhiều người biết đến định dạng VHS, từ đó có thể là cạnh tranh được với lại Betamax của Sony. Vì vậy chúng ta thấy là những cái đầu VHS đầu tiên của những cái hãng tiêu biểu chẳng hạn như là Hitachi nè, rồi Mitsubishi, hãng Sharp và cả Akai nữa, thì nguyên bản của nó chính là model HR3300 của JVC. Tính đến thời điểm hiện tại thì máy này cũng đã gần 50 tuổi. Tuy nhiên cái hình thức bên ngoài của máy vẫn còn rất đẹp. Do là máy cổ cho nên là có thiết kế rất vintage. Đặc biệt đó chính là những cái dàn phím điều khiển dạng phím chì như vậy, nhìn rất là cổ điển, giống như là những đầu căm cassette vậy. Thì máy này nó sử dụng cái bộ cơ bán tự động. Ngoài ra nó rất bắt mắt với lại hai cái núm tuner dùng để chọn kênh. Ở đây có hai núm, đó chính là UHF và VHF. Cái model này nếu mà phối hợp với những cái tivi đời cổ thì sẽ rất là đẹp. Ngoài ra máy được thiết kế với lại hai hồi gỗ nhìn rất là vintage. Do là máy đời cổ cho nên là sẽ thiết kế ở dạng là 7 chuột top loading. Đây chính là bên trong của máy. Phần bên trái này đó chính là phần dàn cơ. Chúng ta thấy rằng cái thiết kế của cái máy này rất có giống với lại những cái máy cassette cổ, linh kiện rất là nhiều, rồi dây dẫn nữa, cả cái bộ cơ này nhìn cũng rất là đồ sộ. Do là máy đời cổ cho nên là cái phần cơ này khá là phức tạp, và dàn cơ này được mạ ROM để tăng độ cứng. Đây chỉ là phần trống từ của máy, chỉ có 2 mép từ mà thôi. Ở hai bên trống từ này sẽ có hai con lăn dùng để ổn định tốc độ chạy băng cũng như là lực căng băng. Và đối với cái dàn cơ cổ này thì nó sẽ không có hai cái rãnh loading, và thay vào đó thì hai cái càng loading này sẽ được điều khiển bằng hai cái thanh rời, hai cái thanh mà nó đưa lên như vậy. Đối với dàn cơ loại cổ như vậy thì là cái motor capstan kéo băng nó sẽ được đặt ở vị trí này. Nó sẽ kéo một cái pulley trung gian, và pulley trung gian này sẽ kéo bánh trớn của trục capstan. Cái phần dàn cơ này được thiết kế ở dạng là bán tự động, tức là những cái lệnh này nó sẽ được chốt bằng cơ khí, những cái thanh cơ khí cũng như là những cái công tắc hành trình. Ở phần bên phải này sẽ có biến áp rất là to, sẽ có hộp kênh nữa. Ở đây có hai hộp kênh UHF và VHF giống như là ở những tivi vậy, rất là cổ điển. Đây chính là phía dưới của dàn cơ, và nó có thiết kế rất là lạ so với là những cái mẫu dàn cơ sau này. Đây chính là motor chính, motor capstan dùng để điều khiển tua băng nè, điều khiển play. Nó sẽ kéo một cái pulley trung gian. Cái pulley trung gian này nó sẽ kéo một cái bánh trớn của motor capstan nè. Đây chính là pulley dùng để tua băng. Đây chính là pulley dùng để cuốn băng ở chế độ play. Và đây chính là pulley dùng để thu băng ở chế độ stop eject. Trống từ sẽ được điều khiển bằng một motor DC có cái trục nằm nghiêng,
Và cái motor này nó sẽ kéo một cái pulley qua một cái sợi dây Cora đến phía dưới của trống từ. Đây chính là cái bánh trớn của trống từ. Tức là nó sẽ ăn khớp thông qua dây Cora chứ không phải là ăn khớp trực tiếp với những cái model đời sau. Về phần dàn cơ sẽ được điều khiển bằng một cái bánh răng cam ở dưới đây. Cam này sẽ được điều khiển bằng bánh trớn của motor cấp stăng. Và cam này sẽ kéo những cái chi tiết cũng như là kéo cái càng lock-in ở đây. Hãy càng đưa lên. Ở đây có một relay dùng để kích cho dàn cơ ở mode stop tự động. Đây chính là phần mạch dùng để xử lý tín hiệu video. Ở đây sử dụng toàn là linh kiện cổ, linh kiện cắm nè, điện trở, rồi cuộn dây, tủ rất là nhiều. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi thử tua băng nè, tua băng theo chiều thuận nè. Chúng ta thấy là băng này xoay rất là chậm. Và dường như là cái motor cấp stăng này nó kéo băng rất yếu. Giờ tôi bấm nút stop nè. Bây giờ là tua theo chiều ngược. Tua theo chiều ngược cũng rất là yếu à. Motor chạy rất chậm. Stop. Giờ là bấm nút play nè. Play thì rất là yếu, nó không thể nào mà đưa hai card lock-in lên được. Stop. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Đây chính là cái pulley chính của máy nè. Pulley này sẽ kéo bánh đà và sẽ kéo cái hệ thống ăn khớp với lại hai riêu cuốn băng. Bây giờ tôi sẽ bấm nút tua băng theo chiều thuận nè. Mà thấy là cái pulley này nó chạy rất là chậm. Cái motor trống từ này vẫn quay bình thường nè, nhưng mà cái motor cấp stăng nè để kéo cái pulley chính là quay rất chậm. Bây giờ là stop nè. Đây là tua ngược nè. Tua ngược thì nó cũng chạy rất chậm luôn. Đây là play nè. Play này là cấp stăng này nó không quay, nó không kéo nổi cái bánh đà này luôn nè. Tôi bấm stop. Hiện tượng mà chúng ta thấy là cái motor cấp stăng này nó quay rất chậm, quay rất yếu, nó không thể nào mà kéo cái pulley chính, kéo cái bánh đà được, cũng như là không thể nào mà điều khiển hai riêu cuốn băng này chạy đúng tốc độ. Vậy là cái máy này của chúng ta này nó bị cái vấn đề về điều khiển động cơ cấp stăng. Khi sửa máy này thì gặp phải một điều khó khăn, đó chính là không có sơ đồ để tham khảo. Thì chúng ta phải tìm cái sơ đồ tương đương của những cái dòng máy mà trong cùng thời kỳ này, thì cái mạch điện của nó sẽ khá giống nhau. Thì do cái máy này bản chất của nó là máy JVC HR3300, cho nên tôi sẽ tìm cái máy tương đương, và tôi tìm được cái máy đó chính là HR3300E. Thì máy này hệ ban. Thì về nguyên tắc là máy hệ ban với máy NTSC nó có mạch điện khác nhau hoàn toàn. Nó giống khoảng 50% thôi, còn lại là khác, cho nên là cũng rất là khó. Chúng ta phải vẽ lại cái sơ đồ mạch thực tế, rồi chúng ta phải suy luận rất là nhiều. Mà nếu trình bày sâu về cái lý thuyết điều khiển của máy này thì cũng khá là vất vả, cho nên ở đây là tôi sẽ trình bày luôn phần tổng quan của cái máy này. Thì do đây là cái máy đời cổ cho nên là cái mạch của nó cũng khá đơn giản. Thì dựa vào cái mạch thực tế tôi đã vẽ ra một cái mạch như vậy. Đây chính là cái sơ đồ khối của cái mạch dùng để điều khiển động cơ cấp stăng. Và cái động cơ cấp stăng này được điều khiển dựa trên cái phương pháp là hồi tiếp xung BG, tức là cái xung báo pha của động cơ. Đây chính là motor cấp stăng nè. Nó loại motor DC và nó sẽ có gắn một cảm biến để đọc cái tín hiệu báo pha về. Nó giống một cái đầu từ cassette vậy. Thì mạch servo đó chính là tắp mạch bên trái này, ngay cái hồi gỗ này nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo cái mạch này ra.
Đây chính là mặt sạc vô của máy. Do là máy đời cổ nên là sử dụng toàn linh kiện cắm, và đây là linh kiện là cắm đứng. Những điện trở, những tụ này hoàn toàn cắm đứng. Và trên đây chúng ta thấy là có một vài IC sạc vô của hãng Matsushita, của họ là AN, chẳng hạn như là AN318, AN626. Thì đối với những cái máy đời cổ như vậy, cái mạch sạc vô nó có cấu trúc cũng khá là đơn giản. Trong cái khối điều khiển motor này nó sẽ có những phần chính sau đây. Thứ nhất là nó sẽ có một cái bộ dùng để tạo ra dao động chuẩn. Cái bộ này sẽ phát ra một cái sóng vuông có cái tần số ổn định, được gọi là tần số tham chiếu để điều khiển mạch. Và cái khối này nó sẽ có hai con transistor làm nhiệm vụ là dao động nè, và sẽ có một cái bộ lọc thông giải từ ngõ ra của nó hồi tiếp về ngõ vào, có cái tần số là 677,6 Hz. Thì cái bộ lọc thông giải này có thể là bộ lọc cầu tê kép. Khu vực này đó chính là khu vực dùng để tạo ra dao động chuẩn có tần số là 677,6 Hz. Nó sẽ có hai con transistor khuếch đại và một cái bộ lọc thông thấp. Tín hiệu ra từ cái bộ dao động này sẽ được khuếch đại lên thành dạng xung vuông và đưa vào một cái bộ counter, hay còn gọi là cái bộ đếm chia tần số. Rồi ngoài ra là cái tín hiệu xung BG nè, từ cái cảm biến đầu từ này sẽ được khuếch đại lên và đưa đến chân reset của bộ đếm. Cái bộ đếm này nó sẽ được tăng dần giá trị bằng cái xung tham chiếu này và được reset bởi cái xung BG. Và cái ngõ ra của nó sẽ có dạng là xung PWM, tức là xung này có tần số không đổi và độ rộng thay đổi. Và cái xung PWM này sẽ đưa qua khối ốc em khuếch đại và đưa đến hai con transistor để điều khiển điện áp của motor cấp tăng. Và cái điện áp nuôi cho cái khối này là cái điện áp cộng 20V, cái điện áp động lực. Nếu motor này xoay với tốc độ ổn định thì là cái tần số xung BG này là không đổi. Và cái ngõ ra xung PWM này nó là một cái giá trị xác lập cố định, điện áp motor này ổn định. Giả sử như vì một cái lý do nào đó mà cái motor này có thể là chạy chậm hơn bình thường, thì lúc đó chúng ta thấy rằng là cái xung BG này nó sẽ bị rải dài ra, rải xa hơn, dẫn đến là cái thời điểm reset của bộ đếm này nó sẽ bị kéo dài, và cái xung PWM này chúng ta là nó sẽ có độ rộng là cao hơn, nó dài hơn một tí. Làm cho cái điện áp trung bình nó cao và đưa đến con transistor đinh tên này, làm cho cái điện áp motor này tăng cao lên, làm cho motor xoay nhanh. Còn giả sử trong trường hợp motor này vì lý do nào đó mà chạy nhanh hơn bình thường, thì là cái xung tín hiệu BG ở đây nè, nó sẽ khích lại, nó có tần số cao hơn, và dẫn đến là cái thời điểm reset của bộ đếm này nó sẽ nhanh, và lúc này là cái xung PWM của chúng ta là nó có độ rộng rất là thấp, dẫn đến là cái giá trị trung bình của nó nhỏ. Giá trị trung bình nhỏ này sẽ đưa qua transistor điều khiển, là lúc này là sẽ giảm điện áp của motor, làm cho motor này xoay chậm lại. Thì đó chính là cái nguyên tắc điều khiển của cái mạch này. Thì đầu tiên để kiểm tra cái mạch đó là đơn giản nhất, chúng ta sẽ kiểm tra cái điện áp cộng 20V của khối động lực. Đây chính là cái điểm 20V nè. Điện áp nuôi cho motor này vẫn có 20V là bình thường. Tiếp đến chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu xung dao động chuẩn của cái khối này. Tôi sẽ đo ngõ ra của nó. Ngõ ra của nó là đi từ transistor này, và nó sẽ đưa một cái đường hồi tiếp về cái bộ lọc 677,6 Hz. Để kiểm tra dao động thì tôi dùng máy hiện sóng. Tôi sẽ kẹp cái rót vào cái chỗ đây, đo tín hiệu ngõ ra của nó nè. Tín hiệu của nó có dạng là gần giống xung vuông. Còn sau khi nó qua bộ lọc thông thấp thì cái giá trị hồi tiếp của nó sẽ bị đảo pha, nhưng mà có cái tần số là bằng với cái tần số này. Tôi đo thử nè. Tôi đo thử khi ở đây nó là tín hiệu sin rất đẹp, là cái khối tạo dao động chuẩn hay là bình thường. Tiếp đến là chúng ta sẽ kiểm tra về phần bộ đếm. Ở đây tôi có vẽ lại cái sơ đồ mạch thực tế của khối bộ đếm này. Khối bộ đếm này sẽ được thực thi bằng một con IC có tên là CD4520. Đây là IC họ 40 và có 16 chân. Trong cái vỏ IC này nó sẽ có hai con IC nhỏ, đó chính là ICA và ICB. Và hai IC này giống nhau, nó chính là cái bộ đếm chia tần số. Có ngõ vào, xung block nè, chân reset, enable, và 4 ngõ ra, đó chính là Q1, Q2, Q3, Q4. Con IC1A này nó sẽ nhận hai tín hiệu vào. Tín hiệu thứ nhất đó chính là xung tham chiếu
có tần số là 677,6 Hz đưa vào chân clock nè, và tín hiệu xung BG đưa vào chân reset. Và ngõ ra của nó sẽ được chia xuống là ở Q4 chân số 6. Sau đó là nó đưa con ICB nó chia một lần nữa, nó lấy ra Q3 chân số 13 cho ra tín hiệu xung PWM. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra tín hiệu có vào xung clock, đó chính là chân số 1. Chân số 1 này có xung vuông rất đẹp. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra đến chân Q4, tức là chân số 6 ngõ ra của bộ chia. Ở đây hoàn toàn không có tín hiệu. Chân số 6 này không có tín hiệu xung, cho nên là khi đưa con ICB này thì nó cũng không chia tần số được ở Q3. Tôi thử đo chân Q3 ở đây nè, chân số 13. Hoàn toàn không có tín hiệu, không có xung PWM. Vậy nguyên nhân ở đây đó chính là do cái con ICA này nó không đếm, là nó bị hỏng rồi. Tức là vẫn có xung clock vào, không bị reset, nhưng mà không có tín hiệu ngõ ra ở chân Q4. Đây chính là IC4520, IC dạng bộ đếm 16 chân. Chúng ta sẽ tháo ra và thay IC mới. Đây chính là IC hỏng CD4520BE. Tôi sẽ thay bằng là IC mới. IC mới này của hãng TI. Bây giờ tôi thử đo chân ngõ ra của nó, chân số 6 nè. Bây giờ có tín hiệu xung vuông rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ là tua băng theo chiều thuận nè. Băng đã chạy bình thường rồi, chạy rất là khỏe. Đây chính là tua băng theo chiều ngược, cũng ok luôn. Bây giờ là play. Móc play này băng chạy cũng ok, và hình ảnh và tiếng cũng bình thường. Và máy này chỉ cho âm thanh mono mà thôi. Ở những máy cổ như vậy thì cái mạch điện xử lý video khá đơn giản, cũng như là cái kỹ thuật điều khiển motor nó cũng chưa có chính xác cho lắm, cho nên là tốc độ động cơ nó sẽ bị dao động nhẹ. Đó chính là lý do vì sao chúng ta thấy là hình ảnh thì nó không được sắc nét, cũng như là nó hơi bị rung, không ổn định, không đẹp giống như là những cái máy đời sau. Tuy nhiên cái máy đời đầu như vậy cho hình ảnh như vậy là cũng rất tốt rồi. Vậy năm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu VX cổ Hitachi VT3000. Đây chính là model VX đầu tiên của hãng Hitachi. Thì cơ bản nó chính là đầu JPG HR3300. Máy bị lỗi là motor cấp tăng này chạy không đúng tốc độ. Chúng ta đã sửa bằng cách là thay IC trong mạch điều khiển servo và máy đã chạy bình thường. Lần sau chúng ta sẽ cùng nhau đến với những đầu video khác mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.